Chào mừng các bạn quay trở lại với kênh Good Father, là nơi bạn có thể tìm hiểu những thông tin thú vị và độc đáo của nhiều địa điểm nổi tiếng trên toàn thế giới. Trong tập lần này, chúng ta sẽ cùng nhau khám phá bí ẩn của sa mạc Pinnacles tại Tây Úc và tìm hiểu tại sao lại có hàng ngàn cục đá vôi lởm chởm như thế này, trông như ma trận của những hình thù kỳ quái vậy, phải không các bạn? Và ở phần sau, tôi cũng sẽ tiết lộ những trải nghiệm và thông tin thú vị cho những bạn có dịp du lịch đến đây, mà nếu bạn bỏ lỡ chắc chắn bạn sẽ hối tiếc lắm đấy. Rồi, chúng ta đi ngay thôi nha. Vô! Đây chính là sa mạc Pinnacles tại Tây Úc có 102 trên thế giới. Ý, không phải nha các bạn. Đây là sa mạc Sahara, không phải nơi mà chúng ta muốn đến. Đây mới chính là nơi chúng ta cần quan tâm. Sa mạc Pinnacles ở Tây Úc. Điều làm nên sự khác biệt giữa hai sa mạc này rõ ràng là những hòn đá mọc lên khắp nơi và không hề có một quy luật hay một hình dáng nhất định nào cả tại sa mạc Pinnacles. Có những khối đá nối liền nhau như những dãy núi hay là một hòn đá nhỏ nhưng cao vút lên như thế này. Hòn đá cao nhất được tìm thấy ở đây là cao 3,5 mét. Và có hàng ngàn vô hình vạn trạng những hòn đá như thế này mọc lởm chởm trên bề mặt với tổng diện tích 170 km² của sa mạc Pinnacles. Và rất may mắn là không hề có giới hạn nào cho khách tham quan cả. Chúng ta có thể đi bộ hoặc đi bằng xe khắp nơi ở đây và được sờ tận tay những hòn đá này. Và bạn nhớ là chỉ sờ thôi nhé, đừng leo trèo vì những hòn đá này đã phải tốn đến tận 6.000 năm để được hình thành đấy. Đúng là như vậy các bạn, sa mạc và những hòn đá với hình thù kỳ lạ ở đây hoàn toàn là do tự nhiên ban tặng cho chúng ta. Người ta cho rằng những sa mạc Pinnacles có nguồn gốc từ những mảnh vỏ của các loài vật hay đá ở ngoài biển mà nó liên tục bị phá vỡ trong suốt thời gian dài và bị thổi vào trong đất liền để hình thành nên những cồn cát giàu chất vôi như thế này. Đó cũng giải thích tại sao cát ở đây có màu trắng và hạt cát khá to nhưng rất mịn. Và những hòn đá mà chúng ta thấy trên bề mặt sa mạc chính là đá vôi, là kết quả của quá trình vôi hóa tự nhiên trong suốt thời gian dài khoảng 500.000 năm về trước. Có khá nhiều giả thuyết về sự hình thành của những cột đá vôi này, nhưng có lẽ chưa có giả thuyết nào thực sự đúng đắn, nên ngay chính trong phòng trưng bày ở đây, Pinnacles Discovery Center cũng không nói rõ về điều đó, mà họ chỉ nói là bí ẩn của những hòn đá. Nếu so với thời gian trong địa chất học, thì những chỏm đá ở đây là rất trẻ và các nhà khoa học ngày nay vẫn đang mới bắt đầu khám phá những bí ẩn của nó mà thôi. Những chỏm đá này được cho rằng hình thành ở dưới đất, rất có thể là khoảng 500.000 năm về trước trong thời kỳ băng hà của thời kỳ Đệ Tứ. Chúng bị chôn vùi trong hầu hết thời gian và liên tục trồi lên rồi lại bị chôn vùi trong suốt nhiều thiên niên kỷ. Nhiều chứng cứ cho rằng chúng xuất hiện khoảng 6.000 năm về trước nhưng lại bị cát che lấp và lại xuất hiện trở lại chỉ mới vài trăm năm trước mà thôi. Như vậy, những gì trên bề mặt sa mạc ở đây rất có thể chỉ là phần đỉnh của những cột hay tảng đá vôi của quá trình vôi hóa này. Cái tên Pinnacles có lẽ cũng là một dụng ý. Tại sao họ không gọi là rock hay từ tương tự mà gọi là Pinnacles? Theo từ điển Cambridge, Pinnacles có nghĩa là một phần nhỏ trên đỉnh của một tòa nhà hay một ngọn núi. Chà, như vậy những gì chúng ta đang thấy thực ra chỉ là phần đỉnh. Có thể ngay phía dưới chân chúng ta là cả một tài nguyên khoáng sản đá vôi đang bị chôn vùi trong cát đấy. Tại sao sa mạc Sahara cũng có quá trời cát lại không có những cột đá vôi như sa mạc Pinnacles ở Tây Úc vậy các bạn? Đó là vì cát ở Pinnacles rất giàu chất vôi. Và trong số các giả thuyết đưa ra, giả thuyết sau đây tôi thực sự cảm thấy thuyết phục nhất. Đó là giả thuyết cho rằng thực vật và một quá trình gọi là dòng chảy khối lượng trên rễ cây của chúng. Tức là nếu chất dinh dưỡng đến với số lượng lớn hơn mức cần thiết cho sự tăng trưởng của thực vật sẽ dẫn đến sự tích tụ các chất dinh dưỡng đó ở bề mặt của rễ. Canxi ở đây sẽ tích lũy ở nồng độ cao xung quanh rễ và theo thời gian được chuyển thành dạng vôi hóa và đã tạo nên những tảng đá vôi như thế này. Nếu như vào ban ngày, những cục đá vôi kỳ quái tại sa mạc này chưa đủ làm cho bạn đê mê, thì vào ban đêm có thể cảnh tượng này sẽ thực sự chinh phục bạn đấy. Nó sẽ như thế này đây. Quá đẹp phải không các bạn? Chúng ta sẽ nói kỹ hơn về nó trong phần thông tin du lịch ngay sau đây. Bây giờ tôi sẽ nói về 4 điểm cần lưu ý dành cho các bạn nào muốn du lịch đến đây nhé. Tiếp tục coi nha các bạn. Đừng quên like hoặc subscribe nếu bạn thích video này nhé. Và cũng đừng quên nhấn vào cái chuông để bạn có thể nhận được thông báo khi mình ra video mới. Number 1. Đây sẽ là trải nghiệm ít người nói cho bạn biết. Đó là hai thời điểm khác trong ngày mà sa mạc Pinnacles sẽ cho bạn những trải nghiệm hoàn toàn khác biệt. Đó là lúc mặt trời lặn hoặc mặt trời mọc, tức là rạng sáng hoặc vào hoàng hôn.
Đây là thời điểm bóng của hàng ngàn cục đá vôi này sẽ trải dài trên sa mạc, tạo ra một khung cảnh rất độc đáo, bảo đảm bạn sẽ có những shot hình độc và lạ. Thứ hai là khi trời vừa chập tối, nếu bạn đi đúng vào ngày ít mây và bạn đứng giữa sa mạc này, bạn sẽ nghĩ như là mình đang ở một hành tinh khác vậy. Khi phía trên là dải ngân hà đẹp lung linh huyền ảo, còn phía dưới là thấp thoáng những cột đá với hình thù kỳ dị. Mặc dù giờ mở cửa chính thức ở đây là từ 9 giờ sáng đến 4 giờ 30 chiều, nhưng bạn hoàn toàn có thể đến đây bất cứ lúc nào bạn muốn. Chỉ là bạn cần tự giác bỏ tiền vào một bao thư và bỏ vào thùng mà họ đã để sẵn ở cổng vào. Ở đây có văn hóa tự giác như thế đó các bạn. Nhiều nơi cũng làm như vậy, không chỉ ở sa mạc Pinnacles này đâu. Và tiền vé vào cổng ở đây chỉ là $15 cho một xe. Tức là không cần biết xe nhỏ hay lớn, họ tính theo một xe là một vé. Cách tính tiền rất dễ thương phải không các bạn? Number 2. Nếu như bạn không muốn đi bộ, ở đây họ sẽ chuẩn bị sẵn một đường vòng lớn để xe có thể chạy vào và bạn có thể đậu xe bất cứ đâu dọc đường đi để chụp ảnh. Xe con cũng được nha các bạn, không nhất thiết phải là xe địa hình. Đây cũng là một trải nghiệm rất lạ khi bạn được chạy xe trên sa mạc. Nên nếu được hãy cố gắng thuê xe riêng để đi nhé. Number 3. Mặc dù đến đây vào buổi tối bạn sẽ thấy được dải ngân hà tuyệt đẹp, tuy nhiên đường đi vào buổi tối là rất nguy hiểm, vì ở Úc thì các bạn biết rồi, kangaroo quá nhiều nên lâu lâu sẽ có vài chú buồn đời sau đó lao ra giữa đường, mà đường ở đây thì chỉ chạy toàn 110 km/h mà thôi, thì bạn sẽ hiểu nó nguy hiểm như thế nào rồi ha. Cho nên nếu bạn muốn trải nghiệm ban đêm ở đây, hãy chắc chắn rằng book trước cho mình một đêm ngủ lại ở các bãi biển gần đó. Number 4. Nếu bạn đi theo Google Maps hay đường cao su chính thống thì bạn sẽ được đến ngay phòng trưng bày ở Pinnacles và bãi đậu xe. Tuy nhiên có một con đường bí mật. Ở đây nè các bạn, đây là con đường mòn cũng sẽ dẫn bạn đến những cột đá vôi, chỉ là các bạn phải cẩn thận để không bị hư xe nhé. Chắc chắn cũng sẽ là một trải nghiệm vừa sợ vừa vui dành cho các bạn đấy. Ngại gì mà không thử phải không nào? Sa mạc Pinnacles cách thành phố Perth là thành phố lớn nhất của Tây Úc, khoảng 3 tiếng chạy xe. Nên bạn hãy lên kế hoạch ghé những nơi khác dọc đường đi hoặc về để không phí quãng đường chạy xe của mình nhé. Hy vọng bạn có một chuyến đi thật vui. Hãy comment cho mình biết cảm nghĩ của bạn về nơi này nhé. Và bây giờ thì chào bạn và hẹn gặp lại các bạn trong chuyến đi tiếp theo.